elimination teams who are rocking out, you know, the top half section of the overalls, with some of the exception, you know, coming from Mongolia as well. Now, I'm curious to see as soon as we, you know, as soon as Ruthless Hype Esports flashes the overall rankings. Nó 518 điểm hết bậc rồi. Khó lên top 3. Thua 31 điểm. Có 31 điểm. Khó. What's happening right inside this showdown? I mean, you don't want to be left out with all of the conversation happening inside the game, and of course, the action that we offer to you guys. And please don't forget to show your casters some love as well. You can follow us on Instagram, on Twitter, on Facebook. All you need to do, and this is very easy, go to the search box and just type in Red Queen Gaming, and if you see our faces pop up, then please do follow that page, because it is us and we would love to engage with you guys with every tournament, with every conversation regarding PUBG Mobile. And now, ladies and gents, we will have to take a very short break, so please don't go away. Gentleman Gaming and Red Queen Gaming will be right back. Base to go for the loots, to go for the resources that they need to prepare. You know, Bigatron aces just a while ago, and they always drop into the south of Jorgo Pool. Now we are waiting to see, because just onto the northern side of the nation, perhaps will be the operation, and they have plenty of time. From outside of the play zone, you will already lose a lot of mans once you step in, so it's not a smart move, especially if you want to invest on those mans, so that you'll be able to fire or fight back, just in case someone will be gatekeeping you. Ngoài bọn Five V ra có ai gãy đâu. Tao vẫn bắn điều vậy. Tụi nó cách có 20 mấy điểm mà. Bây giờ phải coi trận cuối. Mấy em Five V hôm nay bắn gì mà đi đâu, đi công nhau hay sao, đi công nhau kiếm kill. Xong mấy anh kia bắn kỹ quá, đã bắn kỹ quá nên là không có kill luôn. Đói nghe răng luôn. Đi trễ phải Liên nó đi. Mấy carry này bắn hay nè, mấy carry bắn lên nhiều điểm. Này mấy ông carry 102, em này nó bắn lên 149. Này bắn 47 điểm, nó bắn 47 điểm. Mình 151 mình bắn được có 20 mấy điểm. Kill với Five MV nữa chứ đạt lên, còn Five MV nữa. Đây ngồi coi lại tí phân tích nhỉ. Làm tí Innova vậy. Không tấn công rồi, không mấy ông kill này bắn cũng đi bò tầm vô địch không á. Tí mình coi trận cuối nè, Hoàng Tân coi trận cuối này, trận cuối của kill với lại Five MV nè, đang coi tụi nó bắn. Trận này bị két nhiều kill này, trận này két nhiều kill á, không là nhiều kill á, trận này nhiều kill lắm luôn, bị két hết trơn. Phế gió công luôn, không trận này phải 4-5 kill. Nó phế gió công 4 em luôn. On effect, you know, for Red Queen Gaming. But anyway, let's check what's currently happening with DX Savior. So right now, I feel like they are already in the middle of the circle together with the box. Cái gì anh á? Dễ thì kiểu giao hữu thôi, giao hữu giữa hai nước mà. Giống như kiểu BMGC, cũng tựa BMGC. Hình như này
Trời ơi, nó két hết. Hôm nay mất nhiều kill, trận này nè, trận này mất nhiều kill lắm. Hai thằng đều có cơ hội mà anh. FWinnie với AQ đều có cơ hội mà. Nó cách có 25 điểm chứ mấy. Nó bắn chừng 15 kill nó top 1. Căn bản cũng khó nhưng mà mấy thằng top dưới nó bắn nhau thì không sao, kiểu nó không có kill thì được. Chứ để tụi nó có kill được khó. Này là BMGI à? Còn kia là BMGC. Này kiếm hơi ít mà kiếm được công thêm mấy điểm, kiếm nhiều điểm thì ngon. Bị két nhiều, này bị két. FWinnie bắn công góc dì bo, nó công dì bo mà FWinnie đi xe chết luôn. Mang ngoài công banh sắt. Nhưng trận này chết không kill luôn thì phải. Nhưng trận này chết không điểm luôn. Mang này cây tâm về lòng. Ngó lên nè, nóc. Ui giời ơi. Ông ta đã bắn thì thô, đã bắn ác thì nét. Không cần nét luôn. Nét thôi. Không nét à? Ok. Chuyện này dễ mình. Suzuki này kiếm cũng nhiều điểm luôn. Gần 50. Cũng được 50 điểm. Coi pha nó để đi công. Đây. Đây đúng không ta? Đây. Đây từ khúc này công đi. Sao tóc mới phải Hàn Quốc chứ mà men nó bị xẹp rồi, nay không có keo vuốt lên đó. Với lại kiểu tóc tôi nó mềm quá, nó không có khô, nó không có dựng lên được, nên là tóc nó cứ bị sụp ấy. Mấy ông chi cây công sao này. Đây pha này mấy ông chi cây công. Bắn nhiều bóc ăn hết thì sao? Hay là BTA công gì đấy? Như BTA thì phải. Phải BTA. Mấy ông chi cây công. Nè công rồi nè. Đấy, quả này đang công rồi. Em Jin cầm két hết. Đói luôn. Đói. Nhịn đói. Đói luôn. Đói nhăn răng. Người làm AQ hưởng. Hết. Xong AQ công luôn. Xong mấy ông Chichukai ăn. Nè đi. Bấm kẹn nữa thì địt. Ngồi nè. Ăn hết luôn. Đói luôn. Đúng còn kêu của Jin. Được chưa? Vẫn thế được chưa? Lụm vậy là đủ chưa? Ai đứt. Khúc này là bóc lia AQ lia. Nên chỉ chu cây 5 kill, két kill không là nó cũng ít điểm hết chứ. Quả này đảo hơi lâu. Quả này đâu rồi? Nè, quả này là bóc mở ra hết rồi. Không có góc đi mới ngon. Không có góc đi. Có góc đi mới ngon. Góc này tem hết góc đi xong. Chua bị lóc luôn rồi nè. Chua bị lóc thì ngon. Không có thông tin. Không game mới gì vậy? Có game mới luôn nè. Vô luôn. Có game mới luôn nè. Đó, kia để cái iPad chạy màn hình nền game trong ác dữ vậy đó. Gentleman Gaming. Nữ hoàng đỏ gaming. Nữ hoàng đỏ trò chơi.
Quý ông trò chơi. Tên ác không? Shake things Anh off, dữ. dust yourselves, ladies and gents. Prepare your snack because again, it is going to be a fight of of the night. Okay, Yeah. fight of the night because this is the last match. So we are expecting to see. Ủa như hai mấy bắn cái này tiếp đúng không kìa? I'm not gonna lie. I mean, Em thấy nó ghi 21 tới 24 gì đó. 21 21 tới 24 rồi 5 ngày vòng loại rồi. Em thấy có mình trong đó nè. Biết phải của cái này không? Hả? Không, mấy cái đó để cho còi á, còi chưa tối còi ăn á. 20 gì đâu, 20 mấy mà đây để tôi thấy. Phải cái này. Đúng không? Em thấy nó hiện trên cái kênh livestream này mà. 3.000 hay sao mà? Thấy tổng giải 3.000. Thôi ta. Nãy mình vừa thấy sau trận Mirama thì I guess it's the first match Erangel as well as the second match Miramar, wherein we've only seen one or three teams getting of all ages. We are now 20 officially announced 3.000 đô. 20 3.000, 20 21 22 23 24, 5 ngày playoff luôn. Final thì 4 ngày. Mà nó dưới du lịch bay không ta? 3.000 luôn anh. Thấy ghi để 3.000 luôn anh. Cũng vậy, chắc cũng ngàn mấy á. Top 1 chắc ngàn 2. Bắn 5 ngày vòng loại mà. Bút phát 5 ngày vòng loại luôn. Ác dữ lắm. For Miracle Vibes, we also got Leo Esports, BN United, we got Genesis Esports. I mean, not gonna lie, these guys are pretty much, hard hitters. They're waiting to see if they Nhiều quá vô bắn đi không? still come up, with a more coordinated có chứ, tí nữa nha, tí tôi bật lên. Tại vì xem giải không bật được cái Tito. Cái Tito để bật lên nó đánh bóng quyền trong á đùi vậy, ghét. Kiểu nó bị chí chá với liền. Cứ đánh bóng quyền. Cái ai làm gì cũng đánh mà. We just have to wait and see, experience the whole game and enjoy the journey. Bữa thằng kia nó nhắc Discord hay gì nhắc phát ban mẹ like luôn. Đúng đời. Kiểu TikTok nó làm mấy cái trong khó chịu, kiểu nó bị độc quyền quá không? Giờ nó độc quyền quá rồi nó đi chu cây thua 1 điểm nha Đạt Sòm ơi, thua 1 điểm. Bò về nhà nên bỏ like, mốt nó lên lại game bên Hào like mọi người. Sắp tới không lên lại. Sắp tới giải gì vậy á? Sắp tới thì BMSL nha, BMSL cuối đầu tháng 8 nha, 2 tháng 8. Rồi 20, 21, 22, 23, 24 là bắn vòng playoff, giải cũng giống tựa vậy nè. Giải cũng tựa vậy nè. Giờ là coi MV với lại AQ bắn nhau, coi bắn. Okay, here we go. In just a few seconds, we are going to be kicking things up in a final match. We're headed straight to the hot summer desert Mexican themed anh em cho mình một chia sẻ được nhỉ? Summer capital of PUBG Mobile. Mang kiểu. I do agree with you. Yeah, summer capital. C khó nhằn lắm, C nói chung là bắn mình cũng khó nhằn lắm. Cố gắng thôi, cố gắng mình đạt được thành tích tốt nhất thôi. Bản này hơi ít team, 2, 4, 6, 8, 10, 12, có 14 team bản này. Không có AQ với MV. Hai top 1. Nói chung là thằng nào top 1 15 kill thì thằng AQ top 1 15 kill, thằng FWrival thì top 1 18 kill. 18 19 kill thì nó lên.
GE nó nhảy bao gift, còn không mà nó nhảy vô luôn Pecado bắn nhau chứ là bọn Nam luôn. Không, vậy là không bắn nhau rồi. Lót đồng với lót 2 3 2 team leo nữa. Mấy thằng leo nó không về Evozo luôn mà, đéo có mình nó đéo về luôn. Những mẹ ở dưới luôn. Mấy thằng thân công báo này đủ má. Đang like Thôi em á. Hả? Bên đây YouTube mà. Bên kia bữa like bên TikTok bữa like bị ăn gậy mà. Coi giải đăng ký rồi mà vẫn kiểu TikTok nó không cho xem. Đăng ký rồi mà không xem. Game cuối sấy xác. Em mắc sấy xác. Là một. Thằng tiếp theo. Rồi có thông tin rồi, thấy cái đầu rồi. Đi nấu ăn rồi, thằng Liên đi nấu ăn rồi. Thằng Liên đi nấu ăn. Nó lùa thì đi nấu ăn. Đi một mày nấu ăn là gõ. Chết, chạy qua chỗ ông sạc chết. Mày sao? Mày giỡn mặt à? Đi nấu ăn. Nhảy trên kia đứng kê rồi lẽ làm được mẹ gì. Rồi, đi qua bên C liên hệ bóc chia nữa đi chứ gì hả? Bên như vẫn chia đúng không ta? Không, Esports nó nhảy đâu ta? Cái trận map E nhảy đâu anh quên tiêu rồi. Nó vẫn nhảy chắc là già anh. Bằng Esports nè. Esports nhảy đâu vậy? Đúng rồi. Trong top 6 được đi VMGC rồi. 6 đã, tính cái đó trước đã. Cúp cũng gì không? Cúp hơi ỉa. Nghe hơi xa vời nhưng mà cố gắng mới được. Có đi thì vô. Chứ sao mẹ có đi vào mẹ mấy thằng leo vào nó ngồi 3 tầng trên 5 tầng mẹ nhà nó. Mấy thằng lộn chơi game. Em Vin phân vân, em Vin kêu không biết có nên chạy qua không? Em Vin kêu không, tôi không qua đâu. Em B chạy qua đủ nó bắn em B banh sát. Đủ mới bắn giục điện thoại luôn. Đủ em B chuyên gia chạy vô nhà bị chết mà. Em B bắn BMGC chắc đủ em B bắn xanh hốc chắc em B vừa chạy chắc em B giục cái điện thoại quá. Mấy em BMGC toàn nằm thôi. Mày cút chưa? Đỏ mặt chưa? Rồi. Ê cứu. Ôi giời ơi gạt con mẹ luôn, khó. Hết nước hết cái luôn. Mất quá trời luôn. Sấy xác. Trời ơi. Rồi mấy anh Secret với mấy anh GE dí. Đâu dí. Gacy vô lì đòn. Gacy là 3 team luôn. Hết rồi, giờ ngồi xem trận cuối. Đang xem trận cuối coi mấy thằng AQ với mấy thằng FWinnie có vượt không đây nè. San Martin đông à? San Martin mùa này BMSL đông á. 3 ông lì đòn. Rồi, thằng Bum đi nấu ăn. Rồi, không chết giống thằng CSM đi nấu ăn hơn. Lút nè. Cầm xuống lút đồ nè, vô lút đồ nè. Ú à nè. Gất điện thoại luôn. Ông mẹ nó cấu thiệt cái chứ. Má mày si chơi game trong cấu quá Liên. Ôi bắn 2 viên đầu luôn, xui. Đấm vô mổm, đấm vô cái mổm.
Esports, and I think they were able to wipe them out. Perhaps we're not just sure. Okay, let's see what is going to happen. Okay, đang leo so với nhau với mình we ra have Lulu two ở trong teams, lót rồi. right? Genesis and Persija. Those are the two teams that have been Vô eliminated cây from OP. the game. Vô cây OP. Cộng luôn. Chết. Ghé ngang. Tiếng DPS ghé ngang. Chết mẹ mấy con vi công vô Pecado rồi. Chết rồi. Mấy bảo Nam chết mẹ rồi. Mấy bảo Nam chết rồi. Nó cày kill rồi. Ai đứa. Phủi. Đâu. Ôi trời ơi, mất xác trong cồn. Đấy, nóc bò bòi. Nóc bò bòi. Gạt luôn, mất tiêu. Thiệt mày mất 2 luôn. Cú chưa? Đi săn chúng tôi à. Săn cày. Mất xác trong cồn. Trời, còn mỗi ông A kêu thôi. Nữa rồi đó, mất con cutter đi gò vấp nữa rồi. Sức đĩa quá. Trời ơi, sức đĩa. Ui giời, sức quá. Rồi đâm vô cái mất 2 luôn. Đói. Mất Apex rồi. Còn 22 luôn. Còn bảng điểm nó chưa có hiện qua chứ. Nó hiện bảng kill không à. Chưa gì bà rác quay bộ đồ rồi. Đúng là MB thế giới giàu thật. Thừa tiền. Người dư tiền. Động game cuối bò độ luôn. Bò độ A kêu luôn. In the process. But as we look at next phase of the circle, we are seeing RQ already in there as well as Team Secret. Đéo có đồ luôn chứ, đúng 4 lon nước. Đói rồi. Em mắc đói. Nghiêng là chết. Yes, again, you don't want to be reckless in any competition. Of course, you wouldn't want to give off that points, to your enemies inside the game. You don't want to have your enemies take that advantage from you. But anyway, most of the forces, gentlemen, looks like will be coming from down south. We got Leo Esports still outside of the zone. For Miracle Vibes as well as being united. I mean, the standoff hasn't been finished just yet, but of course, both of the teams, again, you don't want to overextend your stay outside of the zone. Đi, bọn nó xoáy gớt xe luôn. There's not much vehicle inside, so it's going to be very difficult for this team. Em mắc đúng 4 lon nước, còn gì nữa đâu. Biết lút sát từ kia không, lút được này ngon. They do eliminate one team from this altercation, well, that team will then have a hard time, getting into the safe zone, considering that there's already a lot of teams that are camping just right at the edge of the circle. Đồ đẹp quá. And, they might go down before they can even say chicken dinner. They might go down before they can say chicken dinner. You got me there. It is true though. It is true because from what we've seen, I'm looking at the pattern of how the circle is closing in. Miramar map is so huge that the distance between stage to stage is, especially if it's only gearing towards one side of the previous safe zone, it will be so far if you're going in for the far side. So vehicle gameplay, I would agree with you, is really needed. And in case that you will be late, a lot of teams are already taken realty. You might xong. your life. Đốc đi đâu mà đốc? Đeo cây đi đâu? Chào em. Đi pet mà rét nóc mẹ. Ôi trời ơi. Đủ quá. Cút rồi. Đi mẹ bắn M29 xa với lồn. Đi mẹ nó bắn M29 xa đéo chịu được mà.
survive this battle. Chịu quỷ, toàn quỷ thôi. Toàn quỷ ở Nepal. Sao? Thằng Baden vô. Sao thì nó bắn chết luôn. A kill. Something different and probably work their advantage, you know, for their team. But with just one player, I think it's gonna be a little bit difficult. Same thing FWinnie goes, chết rồi, you know, FWinnie for the thua. side of Leo Hết. Esports. It's just a Còn good mỗi A kill thôi. that they have a vehicle, so they can pretty much escape, you know, their sức sống mãnh liệt quá. situation. Bọn nào mà sức sống mãnh liệt. But VN United, it's a little bit of a struggle passing through San Martin. Ôi giời ơi, đi đâu đấy? Because a lot of teams will be saying hello to them as soon as they step in. But Voin, oh my goodness, I mean, was there one player that got knocked down or was sent back to the lobby? Yeah, one from Còng Voin luôn. has been knocked down, and it is from the hands of Gremlins, and Voin is moving back right now. Now, from what our view, it's a 2v3 situation because one has been knocked down on the far side in the open. Voin Bulls is just going in, responding to them knocking down their teammates. It's now a one. Ôi giời ơi, nằm. And there you go, dying out of the blue in there. Gremlins will be taken out with 4 eliminations to their name, and we have, I believe, 10 teams remaining, if not 9 teams remaining in this battle, and it's like some of the teams are just dying out from the plays or from the blue, and it's not looking good in terms of getting top 1 15 kill. Top 1 15 kill thì là nó vô địch. 24 KUC. 24 KUC là hơn cả thằng Jin à. Thằng Jin 15k, thằng Jin 15k, 16k. Thằng Cốt 24k hơn cả bộ đồ. Mất xác. Hơn 5 triệu rồi. Cốt mất xác hả? Cốt mất xác luôn. Rồi, tới đây là chết. Mất xác. Ôi dồi, lạng. Dĩ tiếp. Now, for Miracle Vibes right now, it is only one guy remaining. It's a good thing he had a vehicle on him, but in terms of utilities, còn gì đâu mà khóc với sầu. Dễ ra đâu mà bộ đồ hút máu, hút thì thôi. Bộ đồ hút máu với Liên. And then you will need a lot of meds, probably to be silent, similar to what we're seeing right here from Baron. Baron right Solo now, kill. I think has been. Ồ, nó sấy này nửa cái máu à. Ủa, nó sấy rồi. And there is no gameplay coming from for Miracle Vibes right here. One elimination. Bo giật A kill luôn. 5 down already from this A kill. I don't know what happened with the four Miracle Vibes. Bo này A kill đẹp. I mean, we've seen quite a decline in terms of their performance. Bo này giống thằng leo, nó công infi đẹp. Strong though, but you know, công luôn A kill. It's a hard strategy because we always see them really pop off during the latter, you know, matches, which is I cannot really say if that's a good thing or like a bad bắn nha. thing, Tí but tạo wow chơi nha. performance so far, it has not been, you know, good. Unfortunately, they were also, you know, the grand champions last season of this tournament. I don't think that's going to happen for season number 2. Mất xe. So bad xe. They weren't able to pop off as expected or unexpected pop off early as compared to what we've seen previous days. But RRQ right now still managed to survive. Again, they are being passive at this point, just prioritizing on their placement as well as the circle. But Leo Esports right now has a spot on them. Pha quế. These teams taking both the high ground, and whoever peaks who might be taken down that easily. So onto the edge though are some of the players of Leo Esports, ý là TikTok tạo wow bắn nha, tạo wow vô. So that they can hold on to their position a little bit longer. Yeah, RRQ has been pretty dominant from the get-go. I mean, they are losing some spots, but of course they remain to be in the top 5.
position in the overall ranking. So in terms of like firepower, RRQ still a force to be reckoned with. And Nóc right ông now leo, they nóc might Nebuco. face, players coming from Trời Leo ơi, tí Esports. nữa. Now, oh man, Nerpico received a great Chạy damage coming from that. chạy vội Now he needs to chạy get đâu, away a little. một thằng. So two of the players coming from RRQ tries to go up against those players coming from Leo Esports, but one of them has already fallen down. F. I don't think Cứu they're headshot. gonna be dominating this Cứu fight headshot. because Leo Head Esports is a cũ. little bit aggressive on Rồi. securing elimination points so far. Rồi, So, còn một, this is còn a một. bloodbath. Vô địch rồi, vô địch rồi. Tầm này chắc vô địch rồi. Xua kèo rồi. Công luôn. Ôi, đi cái đường kìa. Dâm. Soldic right now is in here, managed to go in and take down Nova in the process, but not on there. And rồi đâu nữa? Chạy sao? Sập. There goes from the side, the Dream Breaker shotgun DBS once again, and they are now ngon, lập được ngàn mấy nhỉ? 1200 gì phải? 1250 thì phải. Cấp 1 như được 1250. Leo Esports they did finish mà game cuối bằng leo bắn ghê quá, nó bắn 10 kill rồi. Đúng không ta? Được ngàn mấy đúng không? Vô địch được ngàn mấy. And they were able to actually set up 9 elimination points with 1454 damage output. So when it comes to Miramar, I think Leo Esports nhớ được bao nhiêu. It all, down to their game. But anyway, Boom Esports, it looks like they already have one casualty and they're still rocking it. And this moment, they are up against the FWinnie Bulls this time. So let's see what outcome, from this battle will be. Boom Esports right now, as we saw Akil Gimut being pressured. Yummy will be moving in on their side, and as well as Atur. So this might be turned around by Boom at the moment. Yummy takes down Zaya. And let's see if another pickup can be done. Just hang back in here. Not to be sure not to be taken out in case a nade will be thrown at them. It misses the window, though. The smoke misses the window, but they might be able to rush in. Kill game mode right now, slowly creeping in. Distraction gameplay, but not so much of movement coming in from Boom just yet. Alright, here we go. Boy, cooking up a lot of nade. I don't know how to pronounce your name, but I'm gonna stick with Akil Gemut. Okay, from Boom Esports with a UMP and of course an FR16. Oh, what an element of surprise that he has. He was able to take down one player coming from FWinnie Bulls, and now they are putting in big pressure onto the side of FWinnie Bulls. Boom Esports, it looks like they are dominating the clash, but can they win this time against Team Secret? As someone inserted a coin, and here comes a new challenger. Team Secret right now challenging Boom Esports in this battle. One has been taken down though, so it's a 2v2 situation as Zral, I believe, is on the far side, and they are just slowly creeping in. But with Team Secret right now holding the fort and the high ground as well, it will make it difficult for Boom to rush in, but they are not risking it. Team Secret wants to get more of the advantage as they are moving together. On the other side, it is Sarsia on the battle right now, and I believe there's 2 more left, but it's not quite clear on my side on what's happening, but I think it's the Gremlins who's taking them down. I think it's was it the Gremlins? I'm seeing Team Infinity right now going up Leo Esports, and Team Infinity, man, they just got torn into pieces, and Leo Esports is a little bit unstoppable right there. Liquid again with a monstrous spray, but unfortunately he was able to inflict some damage, but not enough to actually put that player down. But you know what? 12 elimination points so far coming from the side of Leo Esports, a gentleman. Coi nốt. Kills going to bọn leo bắn ác I chưa? cannot 12 read kill. as of the Không moment, hết. but Web map. Tan. Okay, Yato Tan. Hopefully I read that right. Yes, but you know what? The disadvantage onto the side of Leo Esports is they already have 2 casualties, so it will really depend on those last 2 players if they can get
the winner chicken dinner. I mean, in terms of securing elimination points, they no longer have a problem in that department. It's you know, we just need to see them to get into the final zones, you know, for our last match. It's the same thing with Team Secret. I mean, they've managed to stack up 7 elimination points for their team, and they've managed to already get this far with just 6 teams remaining and 12 players alive. So 6 teams and 12, Tạo and phút from nha, what we're tạo looking at wow right đi để now vô coi còn wow is gì. mostly 2 Bây giờ players from each of the teams right here. So we still don't have a view on how many really in total, if there are any advantage in terms of manpower. But I think Team Secret has 3 though, so they have the advantage, and as well as a firing capability, because it has been shown earlier from the early engagement by Team Secret. So I guess they have a potential to get that second winner chicken dinner. We'll have to find out if that will be pulled off. Cersei right now is in here, just a standoff a little bit too close against Leo Esports, and we'll have to see which ones will take the win. But Boom Esports taking out on number 6. Yeah, Yummy has been spotted, unfortunately, and right now Cersei Esports Earth's got knocked down. Of course, coming from Slipknot, and right now Slipknot has a chance to actually go for another player coming for Sersha. He was able to give a little bit damage, but again, not enough to completely put this player down. And if I'm not mistaken, that's RNJ, the last player remaining, coming from Sersha. So that puts him in a disadvantage, and Leo Esports needs to go and just rush in for the kill. And Liquid, it looks like that is his plan, but I think he's gonna go for another angle right here, gentlemen. Don't have any idea just yet on where the proximity of this last player of Cersei Esports is. Does Liquid is just moving around trying to take peeks on all the riches that he can pass through, and this might be saving grace for RNG right now. But here comes RNG trying to take down Liquid, but there goes the fire that might cost him this game, and it's a 1v2. Liquid has been taken down. RNG has been responded to. Giao lưu wow này, giao lưu wow đi anh em vậy. Still alive and kicking. Để bật like kia nữa. 21 NFT challenging Team Secret. That was a close call coming from Leo. Obviously, Liquid was baiting himself, you know, going round in that buggy. He gets tagged, so that was a good follow-up, you know, coming from Leo Esports. And now, here comes Remedy coming from 21 NFT up against the players of Team Secret. Now, this fight is actually happening onto the northeastern side of the Miramar, but Team Secret, oh my goodness, what a wonderful sniping shot coming from Cersei. Phenomenal. That's a very long distance. We were surprised as to where that came from. If not for the kill feed, then we wouldn't know who took that shot. But again, that might be an advantage this time, though they are not on the high ground with the capacity to take one down with one shot. Then it might end it at that moment. 3 teams remaining though, and Leo is on the higher ground right now, still vehicle onto them, and also they have a good run in getting all those from the drops right now, but they're just waiting because in less than 40 seconds the next stage, or the blue will be closing in, the next stage will be opening up, bringing all these teams together. You know what, onto the side of Leo Esports, I don't think they have vehicles. Do they have vehicles? I'm not quite sure. If they do, probably the Rồi, tao qua nè, tao qua chơi. Cái gì vậy? Bị đứng cái gì vậy? Ủa đâu?